Iran không xây dựng kho tên lửa hàng nghìn quả để trưng bày. Học thuyết quân sự của Tehran được mô tả là phòng thủ tấn công, nghĩa là nếu bị đe dọa sinh tồn, họ có thể đánh trước để giành lại lợi thế. Iran hiện được ước tính sở hữu từ 1.500 đến hơn 3.000 tên lửa đạn đạo và hành trình, tầm bắn tối đa lên tới 2.500 km. Toàn bộ Israel và phần lớn căn cứ Mỹ tại Trung Đông đều nằm trong phạm vi này. Trong thực tế, Iran từng phóng hơn 100 đến 200 tên lửa trong một đợt đối đầu. Điều đó cho thấy năng lực không chỉ tồn tại trên lý thuyết. Nếu 400 đến 500 quả được phóng trong vài phút và chỉ 5% xuyên thủng, nhiều mục tiêu trọng yếu có thể bị tấn công cùng lúc. Nhưng điểm then chốt không nằm ở số lượng, nó nằm ở khả năng duy trì nhiều đợt hỏa lực liên tiếp. Và chính yếu tố đó mới có thể buộc Mỹ phải thay đổi toàn bộ cách phản ứng. Theo dõi hồ sơ quân giới để phân tích chi tiết cơ chế này. Sau vụ ám sát lãnh tụ tối cao, giới lãnh đạo Iran không nhìn nhận đây là một đòn tấn công đơn lẻ. Trong tư duy chiến lược của Tehran, khi sự tồn tại của chế độ bị đe dọa, răn đe phải được tái lập bằng sức mạnh đủ lớn để buộc đối phương chùn bước. Đó là lý do Iran không đầu tư trọng tâm vào không quân hiện đại, mà dồn nguồn lực suốt nhiều năm cho chương trình tên lửa. Khi không thể cạnh tranh ưu thế trên không với Mỹ và Israel, họ chọn cách tạo ra khả năng tấn công tầm xa từ mặt đất, với quy mô đủ để thay đổi tính toán chiến lược của đối thủ. Iran hiện được ước tính sở hữu từ 1.500 đến hơn 3.000 tên lửa đạn đạo và hành trình các loại. Tầm bắn trải dài từ 150 km đến 2.500 km. Điều đó đặt toàn bộ Israel và phần lớn căn cứ Mỹ tại Trung Đông vào phạm vi tác chiến trực tiếp. Các hệ thống tầm ngắn từ 150 đến 800 km có thể nhắm vào căn cứ tại Iraq và vùng vịnh với thời gian bay rất ngắn. Ở cấp độ cao hơn, các tên lửa tầm trung từ 1.500 đến 2.000 km, thậm chí 2.500 km, có thể bao trùm toàn bộ lãnh thổ Israel và nhiều trung tâm hậu cần của Mỹ trong khu vực. Một số hệ thống sử dụng nhiên liệu rắn, cho phép rút ngắn đáng kể thời gian chuẩn bị trước khi phóng trong kịch bản bị tấn công phủ đầu. Khả năng này có ý nghĩa sống còn. Nếu bệ phóng có thể sẵn sàng trong thời gian ngắn và phân tán trên diện rộng, khả năng vô hiệu hóa toàn bộ hỏa lực Iran trong một đòn duy nhất trở nên rất khó khăn. Điều đó đảm bảo rằng ngay cả sau khi hứng chịu tổn thất ban đầu, Tehran vẫn có thể đáp trả. Tên lửa hành trình và máy bay không, người lái tấn công một chiều tạo thêm một lớp áp lực khác. Tên lửa hành trình bay thấp, bám sát địa hình và khó bị phát hiện sớm. Máy bay không người lái có chi phí thấp hơn nhiều so với tên lửa đánh chặn hiện đại. Khi được triển khai theo đợt, chúng buộc hệ thống phòng thủ phải tiêu hao đạn đánh chặn với tốc độ cao. Đây chính là chiến thuật bão hòa. Không cần mọi quả đạn đều trúng mục tiêu, chỉ cần đủ số lượng để vượt qua giới hạn xử lý tức thời của phòng không. Trong các đợt đối đầu trước đây, Iran từng phóng hơn 100 đến 200 tên lửa và máy bay không người lái trong thời gian ngắn. Điều đó chứng minh họ có năng lực phối hợp hỏa lực quy mô lớn. Nếu quy mô tăng lên 400 hoặc 500 quả trong vài phút, hệ thống phòng thủ đa tầng sẽ phải xử lý mật độ mục tiêu cao hơn nhiều so với điều kiện thông thường. Ngay cả hệ thống hiện đại cũng có giới hạn về số đạn đánh chặn sẵn có và tốc độ tái nạp. Giả sử 5% trong số 500 quả xuyên thủng, có số đó tương đương 25 mục tiêu bị tấn công gần như đồng thời. Nếu những mục tiêu này bao gồm đường băng chính, kho tiếp vận hoặc trung tâm chỉ huy điều hành, tác động không chỉ là thiệt hại vật chất. Trong vài giờ đầu tiên, khả năng xuất kích, tiếp tế và điều phối có thể bị gián đoạn cục bộ trong chiến tranh hiện đại. Vài giờ đầu tiên có ý nghĩa quyết định. Nếu một căn cứ lớn tạm thời mất khả năng hoạt động đầy đủ, ưu thế trên không hoặc khả năng phản ứng nhanh có thể bị suy giảm trong thời gian ngắn. Vấn đề không dừng lại ở một đợt tấn công. Iran đã đầu tư vào các cơ sở phóng ngầm được gia cố sâu dưới lòng đất, thường được mô tả là thành phố tên lửa. Những cơ sở này phân tán bệ phóng, bảo vệ đạn dự trữ và tăng khả năng sống sót sau đòn phủ đầu. Nếu đợt tấn công đầu tiên không mang tính quyết định và các cơ sở này vẫn hoạt động, các đợt phóng tiếp theo có thể được triển khai trong cùng ngày. Khi hỏa lực được duy trì qua nhiều đợt liên tiếp, áp lực lên hệ thống phòng thủ sẽ tăng theo cấp số nhân. Trong kịch bản đó, Mỹ và Israel không chỉ đối mặt với thiệt hại ban đầu, mà còn với nguy cơ cạn kiệt đạn đánh chặn nhanh hơn dự kiến. Khi phòng thủ phải xử lý hàng trăm mục tiêu trong thời gian ngắn và lặp lại nhiều lần, câu hỏi không còn là công nghệ có đủ tiên tiến hay không, mà là khả năng duy trì phòng thủ trong bao lâu. Nếu một điểm yếu xuất hiện và bị khai thác, cán cân tác chiến tại khu vực có thể thay đổi trong thời gian rất ngắn. Đây chính là nền tảng răn đe mà Tehran đã xây dựng, không nhằm mục tiêu giành chiến thắng tuyệt đối trước Mỹ, mà nhằm tạo ra rủi ro đủ lớn để buộc đối phương phải cân nhắc trước mỗi bước leo thang. Khi học thuyết phòng thủ tấn công được đặt trong bối cảnh kho tên lửa quy mô lớn và khả năng duy trì nhiều đợt hỏa lực, cuộc đối đầu này không còn đơn thuần là câu chuyện về một đòn trả đũa. Nó trở thành bài toán về giới hạn của phòng thủ và khả năng chịu đựng trong những giờ đầu tiên của một cuộc chiến cường độ cao. Và đó mới là điểm khiến mọi tính toán chiến lược trở nên mong manh. Kho tên lửa lớn không tự động tạo ra ưu thế nếu không đi kèm phương thức triển khai phù hợp. Điều khiến cấu trúc hỏa lực của Iran trở nên đáng chú ý không chỉ là con số tồn kho, mà là cách các lớp vũ khí có thể được sử dụng để tạo ra áp lực đồng thời trên nhiều trục. Tehran không theo đuổi một đòn đánh duy nhất mang tính quyết định. Họ xây dựng một mô hình bào mòn, nơi phòng thủ của đối phương bị thử thách liên tục cho đến khi xuất hiện điểm yếu. Chiến thuật bão hòa là trọng tâm của mô hình đó. Thay vì dựa vào một loại vũ khí, Iran có thể kết hợp máy bay không người lái tấn công một chiều,
tên lửa hành trình bay thấp và tên lửa đạn đạo tốc độ cao trong cùng một chuỗi hành động. Mỗi lớp mục tiêu buộc hệ thống phòng thủ phải xử lý theo cách khác nhau. Máy bay không người lái bay chậm hơn nhưng có thể xuất hiện với số lượng lớn. Tên lửa hành trình bay thấp và khó phát hiện sớm. Tên lửa đạn đạo có tốc độ cao và thời gian phản ứng rất ngắn. Giả sử một kịch bản trong đó 200 máy bay không người lái được phóng trước để kích hoạt radar và buộc hệ thống phòng thủ tiêu hao đạn đánh chặn. Sau đó 300 tên lửa đạn đạo và hành trình được triển khai trong vòng vài phút. Hệ thống phòng thủ đa tầng phải phân loại hàng trăm tín hiệu, xác định mục tiêu ưu tiên và quyết định đánh chặn gần như ngay lập tức. Khi mật độ mục tiêu tăng cao, xác suất một số đạn lọt qua cũng tăng theo. Không cần mọi quả đạn đều trúng mục tiêu, chỉ cần một tỷ lệ nhỏ vượt qua, thiệt hại cục bộ có thể xuất hiện. Vấn đề bắt đầu nghiêm trọng hơn khi chiến thuật này không dừng lại ở một đợt. Nếu các cơ sở phóng ngầm của Iran vẫn còn nguyên vẹn sau đòn đáp trả ban đầu, các đợt tiếp theo có thể được triển khai trong cùng ngày. Khi phòng thủ phải xử lý 400 đến 500 mục tiêu không chỉ một lần mà lặp lại nhiều lần, áp lực lên chuỗi tiếp tế đạn đánh chặn sẽ gia tăng đáng kể. Hệ thống phòng thủ hiện đại được thiết kế để chống lại các đợt tấn công lớn, nhưng không phải vô hạn về số lượng đạn dự trữ tại chỗ. Giả sử sau 2 hoặc 3 đợt bắn, số lượng đạn đánh chặn sẵn sàng tại một khu vực giảm xuống mức thấp. Trong khoảng trống đó, nếu một đợt hỏa lực mới xuất hiện, khả năng phòng thủ có thể suy giảm tạm thời. Chỉ cần một cửa sổ vài phút, một số mục tiêu trọng yếu có thể bị tấn công. Nếu đường băng chính của một căn cứ lớn bị hư hại hoặc trung tâm chỉ huy tạm thời gián đoạn, ưu thế tác chiến có thể bị ảnh hưởng trong những giờ đầu tiên. Trong chiến tranh cường độ cao, những giờ đầu tiên thường mang tính quyết định. Nếu năng lực xuất kích bị hạn chế, nếu việc tiếp vận bị gián đoạn, hoặc nếu hệ thống chỉ huy phải chuyển sang cơ chế dự phòng, tốc độ phản ứng sẽ chậm lại. Khi đó, bên duy trì được nhịp độ hỏa lực liên tục có thể chiếm lợi thế tâm lý và chiến thuật, ngay cả khi thiệt hại vật chất không mang tính hủy diệt hoàn toàn. Chi phí cũng là một yếu tố không thể bỏ qua. Một tên lửa đánh chặn hiện đại có giá trị cao hơn nhiều so với một máy bay không người lái tấn công một chiều. Nếu chiến thuật bão hòa được lặp lại qua nhiều ngày, áp lực không chỉ nằm ở thiệt hại trên thực địa mà còn ở khả năng duy trì nguồn lực. Khi đạn đánh chặn phải được bổ sung từ xa và quá trình tiếp tế cần thời gian, khoảng trống giữa các đợt phòng thủ có thể xuất hiện. Điểm cao trào của mô hình này nằm ở nguy cơ mất cân bằng tạm thời. Nếu một khu vực phòng thủ bắt đầu cạn kiệt đạn đánh chặn trong khi hỏa lực tấn công vẫn tiếp diễn, lựa chọn đặt ra cho bên phòng thủ sẽ trở nên khó khăn hơn. Hoặc phải chấp nhận rủi ro để tiết kiệm đạn cho các mục tiêu ưu tiên cao nhất, hoặc phải mở rộng phạm vi phản ứng để vô hiệu hóa nguồn phóng ngay từ đầu. Cả hai lựa chọn đều kéo theo nguy cơ leo thang. Khi một căn cứ hoặc hạ tầng quân sự quan trọng bị tấn công qua nhiều đợt liên tiếp, áp lực chính trị và quân sự sẽ tăng nhanh. Trong bối cảnh đó, việc duy trì phản ứng ở mức giới hạn trở nên khó khăn hơn. Nếu Mỹ hoặc Israel cho rằng năng lực răn đe đang bị xói mòn, họ có thể buộc phải mở rộng chiến dịch nhằm vào sâu hơn trong lãnh thổ đối phương để khôi phục ưu thế. Và chính tại điểm đó, xung đột có nguy cơ chuyển từ mô hình trả đũa qua lại sang mô hình mở rộng có tính hệ thống. Vì vậy, chiến tranh tiêu hao không đơn thuần là cuộc so sánh số lượng đạn được phóng. Nó là bài kiểm tra về độ bền của hệ thống phòng thủ, khả năng duy trì chuỗi tiếp tế và giới hạn của răn đe trong điều kiện áp lực cao liên tục. Nếu một bên có thể duy trì nhịp độ hỏa lực lâu hơn bên kia, có thể duy trì phòng thủ, cán cân chiến lược có thể dịch chuyển ngay cả khi không có một đòn đánh mang tính hủy diệt tuyệt đối. Và khi cán cân đó bắt đầu dịch chuyển, câu hỏi tiếp theo sẽ không còn là làm thế nào để đánh chặn hiệu quả hơn, mà là liệu cuộc đối đầu này có thể còn được giữ trong phạm vi kiểm soát hay không. Khi hỏa lực đã được khai hỏa ở quy mô lớn và kéo dài, xung đột không còn bị giới hạn trong phạm vi của một đòn trả đũa. Nó bắt đầu tác động đến cấu trúc an ninh rộng hơn của khu vực. Điều khiến tình hình trở nên nguy hiểm không chỉ là thiệt hại vật chất, mà là cách mỗi bên diễn giải ý định của đối phương. Trong môi trường căng thẳng cao, nhận thức có thể thay đổi nhanh hơn thực tế trên chiến trường. Iran từ lâu đã tuyên bố rằng bất kỳ cuộc tấn công trực tiếp nào nhằm vào lãnh thổ nước này sẽ bị coi là khởi đầu của một cuộc chiến rộng lớn hơn. Tuyên bố đó đặt ra một ngưỡng đỏ. Nếu Tehran tin rằng các cuộc tấn công nhằm vào cơ sở hạ tầng chiến lược hoặc trung tâm quyền lực của họ vượt quá giới hạn chấp nhận được, phản ứng có thể được mở rộng cả về phạm vi lẫn cường độ. Khi đó, mục tiêu không còn chỉ là trả đũa tương xứng, mà là tái lập răn đe bằng cách buộc đối phương phải trả giá cao hơn. Sự phân bố lực lượng Mỹ trong khu vực tạo ra cả lợi thế và rủi ro. Các căn cứ trung tâm hậu cần và cơ sở chỉ huy trải rộng trên nhiều quốc gia giúp tăng chiều sâu chiến lược. Tuy nhiên, điều đó cũng đồng nghĩa với việc tồn tại nhiều mục tiêu tiềm năng. Nếu một căn cứ lớn bị tấn công qua nhiều đợt và chịu thiệt hại đáng kể về hạ tầng hoặc thương vong nhân sự, áp lực phản ứng sẽ gia tăng nhanh chóng. Trong bối cảnh chính trị nhạy cảm, thương vong lớn có thể trở thành điểm kích hoạt buộc Washington phải mở rộng chiến dịch vượt khỏi kế hoạch ban đầu. Ngưỡng đỏ thực sự có thể xuất hiện khi một cuộc tấn công gây gián đoạn nghiêm trọng năng lực chỉ huy hoặc làm tê liệt tạm thời hoạt động của một căn cứ chủ chốt. Nếu điều đó xảy ra, câu hỏi không còn là có nên đáp trả hay không, mà là đáp trả ở mức nào để khôi phục uy tín răn đe. Một phản ứng mở rộng nhằm vào sâu hơn trong lãnh thổ Iran có thể được xem là cần thiết từ góc nhìn quân sự. Tuy nhiên, từ góc nhìn của Tehran, điều đó có thể bị diễn giải là bước đầu của một chiến dịch nhằm làm suy yếu cấu trúc an ninh của họ. Khi cả hai bên đều hành động dựa trên logic bảo toàn răn đe, vòng leo thang có thể tự khuếch đại.
Nếu Mỹ tăng cường tấn công để vô hiệu hóa cơ sở phóng ngầm, Iran có thể đáp trả bằng cách mở rộng mục tiêu sang các địa điểm khác trong khu vực. Nếu các lực lượng thân Iran tại Lebanon hoặc Yemen tham gia, Israel sẽ phải phân tán nguồn lực phòng thủ. Khi phòng thủ bị chảy mỏng trên nhiều mặt trận, xác suất xuất hiện lỗ hổng sẽ tăng lên. Trong môi trường như vậy, thời gian ra quyết định bị rút ngắn đáng kể. Các nhà lãnh đạo phải phản ứng trước áp lực quân sự và chính trị trong khi thông tin vẫn chưa đầy đủ. Nếu một sự cố ngoài dự tính xảy ra, chẳng hạn một mục tiêu dân sự bị ảnh hưởng ngoài ý muốn hoặc thương vong vượt quá dự báo, áp lực leo thang có thể vượt khỏi kiểm soát. Khi đó, các kênh ngoại giao hoặc cơ chế giảm căng thẳng có thể không đủ nhanh để can thiệp. Một yếu tố nguy hiểm khác là sự thay đổi nhận thức của các quốc gia khác trong khu vực. Nếu một bên bị coi là không đủ khả năng bảo vệ tài sản chiến lược của mình, các quốc gia láng giềng có thể điều chỉnh chính sách an ninh. Điều này có thể dẫn đến việc tăng cường vũ trang hoặc tìm kiếm bảo đảm an ninh từ các cường quốc bên ngoài. Khi cấu trúc liên minh thay đổi, môi trường chiến lược trở nên phức tạp hơn và nguy cơ va chạm gián tiếp giữa các cường quốc tăng lên. Điểm cao trào nằm ở khả năng sụp đổ tạm thời của răn đe. Nếu một bên tin rằng đối phương đã sẵn sàng chấp nhận rủi ro cao hơn, họ có thể điều chỉnh ngưỡng phản ứng của mình. Khi các ngưỡng này thay đổi đồng thời, không bên nào còn chắc chắn về giới hạn thực sự của bên kia. Đây là thời điểm nguy hiểm nhất trong bất kỳ cuộc khủng hoảng nào. Một quyết định được đưa ra trong vài giờ, đâu có thể định hình quỹ đạo của xung đột trong nhiều tháng sau đó. Trong kịch bản xấu nhất, xung đột không chỉ dừng lại ở trao đổi hỏa lực khu vực. Nó có thể kéo theo sự tham gia gián tiếp của các cường quốc thông qua hỗ trợ phòng thủ, chia sẻ thông tin tình báo hoặc hiện diện quân sự tăng cường. Dù không trực tiếp tham chiến, sự can dự này có thể làm tăng nguy cơ hiểu lầm chiến lược. Khi nhiều tác nhân cùng tham gia vào một môi trường căng thẳng cao, khả năng quản lý khủng hoảng trở nên phức tạp hơn nhiều. Vì vậy, câu hỏi cuối cùng không phải là Iran có bao nhiêu tên lửa hay hệ thống phòng thủ có thể đánh chặn bao nhiêu %. Câu hỏi nằm ở việc liệu các bên có thể giữ được giới hạn leo thang khi đã bước qua ngưỡng đỏ đầu tiên hay không. Một khi răn đe bắt đầu sụp đổ và phản ứng được mở rộng để tái lập uy tín, việc quay trở lại trạng thái ban đầu sẽ trở nên rất khó khăn. Và đó chính là điểm khiến cuộc đối đầu này tiềm ẩn nguy cơ vượt xa một vòng trả đũa thông thường. 3 phần phân tích vừa rồi cho thấy cuộc đối đầu này không thể được nhìn nhận đơn thuần như một chuỗi trả đũa qua lại. Iran đã xây dựng trong nhiều năm một cấu trúc răn đe dựa trên kho tên lửa lớn và đa dạng, với tầm bắn trải dài từ vài trăm đến hơn 2.000 km. Học thuyết phòng thủ tấn công của Tehran đặt nền tảng cho việc sử dụng hỏa lực không chỉ để đáp trả, mà để tái lập răn đe nếu họ cho rằng sự tồn tại của mình bị đe dọa. Điều đó khiến bất kỳ đòn tấn công nào nhằm vào lãnh thổ Iran đều mang theo nguy cơ phản ứng ở cấp độ cao hơn. Ở chiều ngược lại, Mỹ và Israel dựa vào hệ thống phòng thủ đa tầng và ưu thế công nghệ để duy trì thế cân bằng. Tuy nhiên, như đã phân tích, không hệ thống phòng thủ nào là tuyệt đối. Khi đối mặt với chiến thuật bão hòa gồm hàng trăm máy bay không, người lái và tên lửa trong thời gian ngắn, bài toán không chỉ nằm ở tỷ lệ đánh chặn. Nó nằm ở khả năng duy trì phòng thủ qua nhiều đợt, trong nhiều giờ hoặc nhiều ngày. Nếu một căn cứ hoặc hạ tầng trọng yếu bị gián đoạn, áp lực chính trị và quân sự có thể buộc các bên phải điều chỉnh phản ứng. Điểm nguy hiểm nhất không nằm ở số lượng vũ khí, mà ở vòng leo thang. Khi mỗi bên đều hành động nhằm bảo toàn uy tín răn đe của mình, ngưỡng phản ứng có thể dần dịch chuyển. Một đòn đánh được coi là giới hạn hôm nay có thể bị diễn giải là vượt ngưỡng vào ngày mai. Khi đó, xung đột không còn được kiểm soát hoàn toàn bằng tính toán quân sự thuần túy, mà chịu tác động mạnh từ nhận thức, áp lực nội bộ và yếu tố tâm lý chiến lược. Cuộc đối đầu này, vì vậy là phép thử của cả công nghệ lẫn khả năng quản lý khủng hoảng. Nó đặt ra câu hỏi về độ bền của phòng thủ trước chiến thuật tiêu hao, về giới hạn của răn đe trong môi trường đa tác nhân, và về khả năng các bên giữ được kênh kiểm soát khi căng thẳng tăng cao. Nếu một sự cố vượt khỏi dự kiến ban đầu xảy ra, quỹ đạo của xung đột có thể thay đổi nhanh chóng và rất khó đảo ngược. Đó cũng là lý do cần nhìn vấn đề này bằng lăng kính chiến lược dài hạn, thay vì chỉ tập trung vào từng đợt tấn công riêng lẻ. Điều quan trọng không chỉ là ai bắn bao nhiêu quả, mà là hệ thống răn đe khu vực sẽ chịu đựng được bao lâu trước khi buộc phải tái cấu trúc. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích chuyên sâu, logic và dựa trên dữ kiện về các điểm nóng quân sự trên thế giới, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những video tiếp theo.